một ông cụ nằm bò trên cống thoát nước ven đường, giả tiếng chó sủa, rồi ông đứng dậy bước đi xung quanh. Ông cụ đang làm gì vậy? Hóa ra trong làng có 2 con chó nhỏ, chỉ thấy một con chó nhỏ màu vàng chui vào đường ống thoát nước nhỏ ven đường. Ngay sau đó một con chó đen nhỏ cũng đi tới và chui vào trong. Đường ống thoát nước này có 2 lối vào và lối ra, tất cả đều dẫn đến sân nhà ông cụ. 2 con chó con cùng nhau sống ở đây, chúng coi nơi đây thành nhà của chúng. Mặc dù có chỗ ở, nhưng ăn uống vẫn là một vấn đề. Bên cạnh lối ra là nhà của bà Kim, bà ấy vừa phơi củ cải khô. Con chó đen liền lặng lẽ chạy tới, chó vàng ngồi ở một lối ra khác nhìn, thấy chó đen không có việc gì thì qua đó ăn chung. Cả hai đều ăn ngon lành. Đột nhiên bà Kim cầm chổi vừa chạy vừa kêu lớn. 2 con chó nhỏ sợ hãi bỏ chạy. Con chó vàng đã trở lại cống ngầm, con chó đen thì rất gan dạ, núp trong một góc nhìn bà Kim chửi bới. Bà Kim vừa mắng 2 con chó nhỏ, vừa nhặt củ cải khô. Bà ra lệnh cho ông tóm lấy 2 con chó con này ngay lập tức. Và ông cụ bắt đầu tìm kiếm xung quanh, sau đó tìm thấy 2 con chó nhỏ dưới cống ngầm. Đây mới chỉ là phần bắt đầu. Ông cụ đã lắp camera ở cửa cống, nhưng 2 con chó con không chịu ra ngoài, còn sủa dữ dội với ông cụ. Nhưng cháu gái của họ nghĩ rằng 2 con chó hoang này chắc đang đói lắm, vì vậy đem theo thức ăn, đặt ở cả 2 đầu cống ngầm, chờ 2 con chó con ra ăn. Sau đó họ ngồi trước màn hình và nhìn chằm chằm. Ngay sau đó con chó vàng nhỏ xuất hiện, nó vừa ăn vừa nhìn xung quanh. Một lát sau con chó đen cũng xuất hiện. Sau khi ăn no chúng đi dạo cùng với nhau. 2 con chó con chơi đùa với nhau. Một lát sau con chó đen chạy đến một cái túi rác. Nó lật túi rác và bắt đầu lục lọi tìm thức ăn trong túi rác. 2 con chó con ăn rất ngon. Ông lão nhanh chóng đuổi theo, nhưng con chó nhỏ bỏ chạy ngay lập tức và nhanh chóng chui vào cái lỗ, chỉ còn lại rác rưởi trên mặt đất. Thế là ông quyết định làm một cái bẫy để bắt 2 con chó con. Một cái lồng đơn giản rất nhanh đã được hoàn thành. Sau đó ông bỏ một ít thức ăn vào lồng. Con chó đen nhỏ nghiêng đầu nhìn từ xa, rất tò mò và từ từ bước vào lồng. Nó vừa đi vừa ăn, còn ông cụ thì lặng lẽ chờ đợi. Chó đen nhỏ nhanh chóng bước vào lồng. Ông cụ vội vã kéo dây thừng, không ngờ dùng lực quá mạnh, khiến con chó đen nhỏ sợ hãi và chạy trốn vào hang. Ông cụ lúc này chỉ biết cười, nhưng ông không từ bỏ, mà thay đổi góc độ của sợi dây thừng. Không ngờ chú chó đen lại rất gan dạ, cứ đứng từ xa nhìn ông cụ, xem ông cụ muốn làm gì. Ông cụ sửa lại cái lồng. Liệu lần này ông có thành công không? Lần này con chó trở nên thận trọng hơn. Nó đi vòng quanh cái lồng, nhưng nó vẫn không thể cưỡng lại sự cám dỗ của thức ăn, mà đi vào trong lồng. Ông cẩn thận kéo sợi dây thừng, cuối cùng cũng bắt được nó. Nhưng không ngờ con chó đen lại chạy trốn với cái lồng đó, như một con cua đang chạy trốn. Nó chạy điên cuồng, trông rất buồn cười, khiến tất cả mọi người ở hiện trường đều cười lớn. Ông cụ đuổi theo con chó nhỏ, nhưng nó đã thoát khỏi cái lồng và chui lại vào cống thoát nước. Ông lão cười lớn nói rằng ông không ngờ rằng 2 con chó con này quá khó để bắt. Cuối cùng ông đành nhờ đến sự giúp đỡ của các tình nguyện viên. Các tình nguyện viên đã kiểm tra các đường ống thoát nước, và họ nói ống nước rất chật, con chó con đang phát triển rất nhanh, có thể bị kẹt ở trong đó, và nếu trời mưa lớn, hậu quả sẽ không thể tưởng tượng nổi. Vì vậy, tình nguyện viên quyết định giải cứu 2 chú chó con. Trong sân, họ dựng một cái lồng bằng hàng rào sắt và bảo ông cụ chặn lối thoát khác bằng đá. Sau đó họ rải đồ ăn, dẫn tới cái lồng. Một lát sau, 2 con chó con xuất hiện từ miệng cống trong vườn. 2 con chó con vừa đi vừa ăn, chúng vẫn chỉ là 2 con chó nhỏ, không hề phòng bị gì cả, cứ thế tiến vào trong lồng. Tình nguyện viên ấn công tắc đóng cửa. Tiếng đóng cửa khiến 2 con chó nhỏ hoảng sợ, chúng run rẩy sợ hãi, lùi vào một góc của lồng, nhưng cuối cùng họ cũng thành công. Tình nguyện viên vuốt ve và xoa dịu 2 con chó con. 2 con chó nhỏ cũng từ từ bình tĩnh lại. Bác sĩ thú y đã kiểm tra 2 con chó con. Nhìn qua răng, 2 con chó con mới 2 tháng tuổi, có một số vết dầu trên lông của chúng. Bác sĩ thú y nói ống dẫn nước chật hẹp rất bẩn, khiến 2 con chó con có một số vấn đề da nhẹ. Nhưng với điều trị, mọi chuyện sẽ ổn thôi. Cháu gái của ông cụ rất thích 2 con chó con này, muốn nhận nuôi chúng. Ông cụ cũng rất thích chúng, đã đồng ý với yêu cầu của cháu gái và hứa sẽ dựng một cái tổ cho chó, chăm sóc tốt cho 2 con chó con. Nhưng bà sẽ đồng ý chứ? Tôi e rằng củ cải của bà sẽ lại gặp rắc rối nữa. 2 người đàn ông bí ẩn đang làm gì? Họ đặt 2 cái chậu trên mặt đất, sau đó đổ nước và thức ăn cho chó vào chậu. Một chị gái trốn ở trên lầu âm thầm quan sát. Đột nhiên cô ấy chỉ xuống mặt đất, nơi có một con chó trắng xuất hiện. Nó trực tiếp chạy tới thức ăn cho chó, ăn ngay lập tức, nhưng nó vẫn rất cảnh giác, vừa ăn vừa nhìn xung quanh. Cổ chó dường như bị siết chặt bởi vòng cổ,
Con chó dường như bị nghẹn, chỉ thấy nó dùng sức nuốt đồ ăn. Sau khi nghe thấy tiếng động nó trở nên vô cùng căng thẳng. Nó lập tức co cẳng bỏ chạy, một mạch về phía cánh đồng. Nó chạy đến một nơi vắng vẻ và dừng lại, có vẻ như đang cố nuốt thức ăn. Vì vòng cổ thắt chặt quá, nên có lẽ nó đang rất khó chịu, khó khăn lắm mới ăn được vài miếng. Kết quả lại nôn ra. Các tình nguyện viên đi theo nó, nhưng nó lại trốn vào trong rừng. Vì vậy họ đành phải quay trở về. Sau một thời gian, con chó lang thang lại xuất hiện bên lề đường dưới đồi. Chắc nó đã rất đói, nên mới muốn lại đây kiếm đồ ăn. Con chó đứng ở bên lề đường, không ngừng sủa về phía các tình nguyện viên, không thể tiếp cận được nó. Vì vậy các tình nguyện viên ở những nơi con chó thường đi qua đã lắp đặt máy quay để tìm ra nơi mà chú chó ngủ, sau đó lập một kế hoạch. Vào buổi tối, con chó xuất hiện, lang thang trên cánh đồng một lúc và chui vào một cái cống thoát nước. Có vẻ như đây là nơi con chó đang trốn. Ngày hôm sau, các tình nguyện viên đến bên đường cống nước và mọi người rất ngạc nhiên, miệng cống thoát nước rất nhỏ, làm sao con chó có thể chui vào? Họ dùng máy quay để quan sát tình hình bên trong, nhưng không có gì bên trong cả, cũng không phát hiện ra thứ gì đáng ngờ. Khi họ đang nghiên cứu về cống thoát nước, thì con chó đột nhiên xuất hiện và sủa liên tục. Nó có vẻ rất căng thẳng, rõ ràng có cái gì đó ẩn trong cống thoát nước. Cái gì trong đó vậy? Các tình nguyện viên đặt một thiết bị có camera ở phía trước, vào trong ống dẫn và quan sát. Các tình nguyện viên và dân làng xung quanh cùng nhau theo dõi. Rất nhanh chóng có kết quả. Họ tìm thấy một con chó con dưới lòng cống thoát nước. Con chó nhỏ tò mò với mọi thứ, nhìn thấy có thứ gì đó tiến vào, liền chập chững đi tới ngửi ngửi. Chó con rất đáng yêu, có vẻ như nó không có vấn đề gì cả, và cũng đã vài tháng tuổi rồi. Mọi người ở hiện trường đều vui vẻ cười. Một người phụ nữ lớn tuổi nói, đã từng thấy con chó lang thang này trước đây. Chó mẹ đẻ ra một đàn chó con, nhưng vì nó bị thương ở cổ, khiến nó rất khó để ăn. Đó là nguyên nhân dẫn đến thiếu sữa. Hầu hết những con chó nhỏ không thể sống sót, chỉ còn lại con này thôi. Để bảo vệ con mình, nó đem chó con giấu vào trong cống thoát nước. Chó mẹ cũng coi cống thoát nước thành nhà của nó. Nhưng nếu một khi trời mưa, sẽ rất nguy hiểm. Thế là các tình nguyện viên gọi người từ trung tâm cứu hộ động vật đến. Đội cứu hộ nhanh chóng đến. Đội cứu hộ mang thiết bị đến gần ống thoát nước. Họ nhanh chóng đưa ra phương án giải cứu. Phương án thật ra cũng rất đơn giản. Đó là đặt một chiếc xe thám hiểm vào đường ống thoát nước, đưa chó con đến lối ra ở đầu kia, sau đó ở lối ra lẳng lặng chờ đợi. Nhân viên của đội cứu hộ cầm chăn trong tay, từ từ tiếp cận hiện trường. Chẳng mấy chốc con chó nhỏ đã lộ ra cái đầu nhỏ từ cửa cống. Nó từ từ chui ra khỏi miệng cống. Nhân viên cứu hộ đã đợi sẵn, dùng chiếc chăn, ngay lập tức bắt được con chó con. Nhưng điều này khiến con chó nhỏ hoảng sợ, liên tục giãy giụa kêu gào trong cái chăn. Tôi cũng chưa gặp qua con chó nhỏ nào có thể kêu liên tục không ngừng nghỉ như thế. Chó mẹ trước giờ chưa từng rời xa chó con, không biết phải làm sao, và rất sợ hãi. Nhìn vào răng, chó con chỉ khoảng 2 tháng tuổi. Con chó nhỏ rất nhanh liền an tĩnh, trông nó mập mạp dễ thương. Mọi người đều tiến tới để nhìn nó. Nhiệm vụ tiếp theo chính là giải cứu chó mẹ. Đầu tiên, chúng ta phải dụ chó mẹ đến đây. Điều hấp dẫn nhất không phải là thức ăn, mà là con của nó. Vì vậy, các nhân viên cứu hộ đặt con chó con vào một cái lồng nhỏ. Có một cái lồng lớn bên ngoài. Chó mẹ nhanh chóng đi theo mùi của con chó con, và khi nó nghe tiếng chó con kêu, lập tức chạy đến. Chó mẹ đến bên lề đường, nhìn cái lồng lớn ở trước mặt, nhưng nó không đi thẳng vào, mà lại đi vòng quanh cái lồng. Chó mẹ rõ ràng biết đó là một cái bẫy. Có lẽ nó đã gặp qua rất nhiều thứ đáng sợ, nhưng tiếng kêu của con chó con làm cho con chó mẹ rất lo lắng. Chó mẹ đang đi vòng quanh bên ngoài lồng, nghe tiếng kêu cứu của chó con. Nó không nghĩ nhiều nữa mà tiến vào. Nó biết đó là một cái bẫy. Bởi vì tình mẹ, nó vẫn đi vào bên trong lồng sắt. Đột nhiên cánh cửa đóng lại. Chó con bị âm thanh này làm hoảng sợ. Chó mẹ nhanh chóng bị nhốt trong lồng, nhưng nó vẫn im lặng, trông nó rất bình tĩnh. Có lẽ ngay trước khi bước vào lồng, đã sớm chuẩn bị tâm lý. Đó là tình mẹ phải không? Các tình nguyện viên nhanh chóng đưa chúng đến bệnh viện thú y. Bác sĩ phẫu thuật cho chó mẹ, nhưng tình trạng của chó mẹ tồi tệ hơn mọi người nghĩ. Sau khi bác sĩ tháo vòng cổ trên cổ chó mẹ, lại phát hiện còn có một miếng sắt. Miếng sắt đã ghim sâu vào cổ chó mẹ, bởi vì chiếc vòng quá chặt. Vì vậy chó mẹ không thể ăn được. Cho dù nó có ăn, thì cũng bị nghẹn hoặc nôn ra. Không thể tưởng tượng được cảnh chó mẹ hàng ngày đi khắp nơi tìm thức ăn vì con. Bác sĩ thú y đã phẫu thuật cho chó mẹ. Vết thương đã được xử lý và băng bó. Bác sĩ thú y nói con chó bị thương khá nặng. May mắn là nó được cứu kịp thời. Nếu không, hậu quả khó mà tưởng tượng nổi. Bác sĩ thú y cũng đã kiểm tra con chó con. Chó con được chăm sóc cẩn thận.
nên nó rất khỏe mạnh, bởi vì chó mẹ đã rất cố gắng để chăm sóc nó. Chó con nhìn thấy chó mẹ lập tức kêu lên và tiến về phía chó mẹ. Chó mẹ vừa trải qua phẫu thuật, thuốc gây mê vẫn chưa hết và đang nghỉ ngơi, nhưng con chó con cứ kêu mãi. Bản năng yêu thương của mẹ làm cho chó mẹ yếu đuối mở mắt ra. Mặc dù vẫn chưa hết thuốc mê, nhưng chó mẹ vẫn cố ngẩng lên để nhìn chó con chó con cứ kêu mãi. Chó mẹ nhìn chó con bằng đôi mắt đầy tình yêu. Thế là bác sĩ bế con chó con đến bên cạnh mẹ nó. Mẹ con gặp nhau, chó mẹ lập tức liếm láp cho chó con. Mặc dù nó vẫn còn rất yếu, nhưng nó vẫn cố gắng nhấc đầu lên. Con chó con thì nằm bên cạnh mẹ nó không ngừng rên rỉ. Những người dân trong ngôi làng đã đến thăm chúng. Họ muốn nhận nuôi hai mẹ con chúng. Nhìn con chó yếu ớt đang cho con bú, tất cả mọi người đều rất cảm động.